treatments. Thứ nhất là cái trục dọc, thứ nhất là cái trục của cái răng hàm. So then what you have also is probably some overjet, a little bit, and you want to. Bây giờ giả sử như là bệnh nhân này có tăng cái độ cắn chìa một chút. So the goal of treatment is to take this unit here, which is tooth number 3, and tooth number 1 and 2, which I didn't draw, to retract. Okay? Cái mục tiêu điều trị của chúng ta đó là chúng ta kéo cái khối răng của 6 răng trước ra sau. So, what type of movements you need to do first? Vậy thì cái kiểu di chuyển nào chúng ta mong muốn thực hiện đầu tiên? For the canine, movement for the canine. What is Cái đầu tiên là cho canine, là cho cái răng nanh. Translation. So, thì cái đầu tiên đối với răng nanh đó là cái you want translation, right? Yes. Okay. Thì cái đầu tiên đó là chúng ta cần cái dịch tiến của cái di chuyển của răng ba. What about incisors? Thế còn răng cửa thì làm sao? One is what? Thứ nhất là control tipping, thứ hai là intrusion. Intrusion. What else? Control tipping. Control tipping. And then translation. Translation. Thì đối với răng cửa thì chúng ta cần có 3 cái di chuyển này. Còn đối với lại răng nanh thì chúng ta chỉ cần có 1. And then there is a very important aspect of orthodontics, not orthodontics, sort of physics, is on a system at any given time, all forces and moments have to be equal. So the system is what we call in equilibrium. Yes. Okay, so it means that if I put a force system on the let's assume I'm pretty good at it, I put this force system here at the center of resistance. I put, I don't know, this force system at the center of resistance with some this. All these moments and forces have to be counteracted somehow. And then, remember what I said 2 days ago? With what? An equal system? Yes. No. Equivalent. So, please translate. Yeah. Đấy, thế thì thầy nói là khi mà chúng ta tác động lên trên cái răng thì nó sẽ có một cái lực gọi là cái thăng bằng lực. Đối với moment cũng vậy, nó luôn luôn có cái sự thăng bằng về lực và moment. Equivalent, not equal. Okay? So obviously here, where is the, okay, let's assume for a moment here that we have this thing here. Vì có cái sự thăng bằng lực như vậy, cho nên là cái gì nó xảy ra đối với lại nhóm răng phía sau. And we have this unit. Giả sử như là chúng ta buộc cái răng 6 vào. Let's assume for now because you see, one good point I'm going to make, and I'm not going to draw on this, I'm going to use my fingers. You see, if you use, in this case, the straight wire system, just for fun. Chúng ta bây giờ chúng ta cứ thử tưởng tượng nếu như là chúng ta dùng dây thẳng. Where is the wire going? Thì cái dây nó sẽ đi nào? Nó sẽ đi qua cái răng ba và sau đó nó đi xuống vào cái răng cửa. Yes. Okay. What is the fastest movement? Vậy thì cái di chuyển mà nhanh nhất đó là gì? Extrusion. Okay, now. So then you're going to see the patient after 2 months, 3 months, say, oh, this is cool. Look, I'm doing all the teeth straight except. Yeah. Thế và sau khoảng vài tháng thì khi mà bệnh nhân đến thì là chúng ta thấy ô cái này nó rất là nhanh bởi vì lúc này dây nó đã thẳng tóc, nhưng thực sự thì cái dây nó không còn như này mà nó sẽ chéo như này. It's not a problem. Thì cái điều này nó không phải là một cái vấn đề. Fix it. So it's a lot of work. Cái này nó không phải là vấn đề bởi vì sau đó chúng ta sẽ xử lý nhưng mà nó sẽ làm cho mình kéo dài thời gian điều trị. So then what you can do, you say, okay, and where is the center of resistance? Let's see. Now you say, okay, wait a minute. Maybe it's a better deal to at least bring the incisors to the same level and then go straight. Yeah. Chính vì thế mà chúng ta có thể lên kế hoạch là như thế này. Cái đầu tiên là chúng ta làm lún răng cửa đã, sau đó chúng ta mới đi dây thẳng. So that has been the, and I'm going to spend 5 minutes to talk about that because people ask me and I got to go back to explain why I'm telling you this. It's because there are two big way of thinking in orthodontics. Yeah. Straight wire and segmented.
Thì thầy nói là ở trong chỉnh nha thì có hai cái trường phái. Thứ nhất là phân đoạn và thứ hai là dây thẳng. And it's like Trump. Cũng giống như Trump, tổng thống Trump. They won't never get along. Okay, unfortunately. So the guys who do segmented don't like to talk to the guys who do straight wire, and the guys who do straight wire don't talk to the segmented, which is crazy. Giống như là Trump và những người còn lại thì thấy rằng là chúng không muốn nói chuyện với nhau, có nghĩa là mỗi một người muốn làm theo cách riêng của mình. Chiefs respond to forces, not political parties. Thì chúng ta thấy là răng ấy thì là nó đáp ứng của đối lực chứ nó không phải là nó đáp ứng về mặt chính trị hay là về mặt gì khác. So then the problem that you have by putting a straight wire here is you change it, you extrude everything, you put a lot of force, a big moment on the tooth, they already start to move on you because they respond, okay, and you have a small wire, so the small wire is already loose in the tube, so the teeth can move fast, okay, and then you have this, and then you start putting elastic, and then after 3 months, and I've seen it many times, you get a big, nice, open bite on the side. I'm sure you've seen that. This is because you do not control the anchor unit correctly. Yes. Thế thì nếu như khi mà chúng ta dùng cái dây thẳng thì và để chúng ta kéo cái răng nanh lại thì chúng ta thấy là sau một thời gian ấy, thì chắc chắn là nó sẽ xoay, cái răng hàm nó sẽ xoay và cái răng nanh nó cũng sẽ xoay, và khi nó xoay như vậy thì nó sẽ làm cho cái khớp cắn hở, và chắc chắn là cái này nó sẽ xảy ra chỉ sau vài tháng. So that's why I brought you with all these drawings that we put the arrows and everything. So what would you do on this case? If it's a case like Như vậy this? thì là chúng ta sẽ phải làm gì ở trong trường hợp này? Everybody has a clue? The first thing is number one. You're going to put some wires here, okay, and intrude these teeth. Cái công việc đầu tiên đó là chúng ta sẽ dùng một cái dây nó đi từ răng nanh đến cái răng 6 để chúng ta mục đích là đánh lún cái răng. And we practiced this yesterday. It requires a very light force, intrusive force. So you're going to say, okay, I want this tooth from here to here. So this is the line of action of the force, and I want to rotate it. So I'm going to put a little bit of a torque on it, or I can use an intrusion arch, whatever it is. Then you bring it here. So the anchorage requirement is not so bad. Thế thì khi mà chúng ta dùng làm lún cái răng này và làm xoay một chút thì do là cái lực lún nó rất là nhẹ, vì cái lực nó quá nhẹ cho nên là nó không ảnh hưởng lớn tới cái nhóm răng chặn ở phía sau, do đó mà cái răng ở phía sau nó không di chuyển. So the first thing you do, you bring this back to here, okay, and then you start putting, if you want that, then it becomes a much easier setup for the anchor unit. So then you put a big wire, okay, and then you can do either pulling loop or a straight wire retraction system, but the plane of occlusion has been correct, and you're stuck here with a deep overbite. Yes. Thì là thầy nói rằng là như vậy thì cái công việc đầu tiên đó là chúng ta xử lý cái vị trí của cái răng cửa. Xong một khi cái răng cửa mà nó đã theo đúng cái mặt phẳng cắn rồi thì lúc này chúng ta có thể là hoặc là dùng cái kỹ thuật là dây phân đoạn, hoặc là dùng cái kỹ thuật dây thẳng để chúng ta kéo cái răng số 3 lại, để chúng ta kéo lùi cả cái khối răng ở phía trước ra phía sau. Thế chính vì thế mà nếu như khi mà chúng ta làm như vậy thì chúng ta sẽ không nhìn thì chúng ta sẽ không bị cái khớp cắn sâu ở phía trước. So let's assume now you've been able to intrude the teeth. So to intrude, the first movement you want to do on a case like this is forget about that. Okay, just do this first. And to do this, you go back. We'll revisit this later. It's a simple system. Maybe you want to do a little. I don't know. It depends on the angulation, but let's you can put a little. I don't know, 2x4, and just a. Sorry, I'm trying to find what I have here. I'm going to change the color of the pen. And that's why I spent time on this, because I see so many issues with retraction and getting stuck after 7-8 months of treatment because you have not done the correct way. So then you can even do a wire like this, and maybe a wire like this, something like this, okay? Remember that? Yeah. We did that yesterday. Loop here, and you bring the screws down, and you get probably the right force and the right moment.
Okay? And you leave this alone, and you need a small force right here, little F1, remember, elastic. And this system will allow you, very simply, if you put a force here, what happens there? There's no free lunch again. Vậy thì bây giờ chúng ta đều là rõ cái bước đầu tiên là chúng ta phải làm đúng cái răng, đúng không? Thì giống như ngày hôm qua đó là chúng ta có một cái khung lệnh So what you get here? đây. Thế vậy bây giờ là chúng ta phải nghĩ lại xem là nếu như khi ở đây di chuyển thì cái gì nó sẽ xảy ra ở đây. So this force here that you've put, okay, that tends to extrude the teeth is at a distance from here, right? Yeah. Tức là ở đây là lực đánh lún thì chỗ này sẽ phải là gì ạ? Lực đánh chồi, lực làm chồi ra. This is right. So if you tie these two together, it's up to you. If you tie these two together, the center of resistance may be here a little bit. Và giả sử như buộc hai răng này vào nhau thì cái trung tâm cảm sẽ nằm ở vị trí And này. you'll have a slight moment here. Và lúc này cũng sẽ có một cái moment. Which tends to drive these teeth back and down a little bit, which is cool because then you're actually distalizing the molars and you keep them, they're not going forward, they're tipping forward, they're actually kind of staying where they are. And if you don't put too much force, the moment is not too big and you will get probably a bit of rotation, but that can't helps opening of the bite. So this is called anchorage control. Thế thì khi mà chúng ta bẻ cái cung như thế này thì ở phía đằng sau chúng ta sẽ có một cái moment theo cái chiều mũi tên, và vì là do là cái lực nó rất là nhỏ cho nên là cái moment ở phía sau nó rất là bé, và khi cái moment nó bé thì nó chỉ đủ là cái răng này nó vừa nó xoay ra sau nhưng nó vừa trồi một chút thôi, và cái một chút như thế này thì nó làm cho cái mở cái khớp. We have a question in the back. Yeah, can we, if we're doing that system there, because I see this routinely, where you want to start getting that canine tipping back, can you take that segmental wire that you've got at the moment through the molar, second bite, up to the canine, and just do a small tip back bend on that? That would that then again be You mean increasing? something like this? You got it, yes. The problem with tip back is wet. Thầy nhân cây có hỏi là trong rất nhiều các trường No, hợp thì it's lại a nhìn cool thấy idea. là It's a cool cái idea. răng ba này nó không phải là thẳng và nó lại nghiêng ra xa. Vậy thì cái lúc này thì ý kiến thì cái thiết kế để kéo răng theo bác sĩ Jean-Marc sẽ là như thế nào? Okay. What is the problem with the tip back if you put a fairly stiff wire? Nếu như vậy thì giờ thì hỏi là cái vấn đề gì xảy ra nếu như khi mà cái răng của nó nghiêng ra sau rất là nhiều mà chúng ta lại dùng cái dây cứng? It's module 2. Đây là ở cái module 2. The one you slept through. Because it's tough. It's called low deflection rate. Because the wire is too stiff, you put a tip back, you put a ton of force. If you could use a very, or you can do it with very complicated loops and this and that, which is cool, but then it becomes complicated for no reason. So yes, you could do it, but then you tax the anchorage also. So if you tip back this way, you're going to drive this one this way. You understand? Yeah. If you tip back the canine distal, what happens to the molars? Become easier. So Yeah. simple. Nếu trong trường hợp mà cái răng ba mà nó lại nghiêng ra phía xa và chúng ta dùng cái dây chuyền thì chúng ta nhớ là ở cái module 2 chúng ta nói về cái sự biến dạng và lực của mỗi một cái sợi dây, thì khi mà cái dây nó cứng như thế thì chỉ cần một biến dạng nhỏ thì lực nó rất lớn, và khi lực nó rất lớn như vậy thì nó sẽ tác động lại cái khối răng mà neo chặn này, cho nên là nó làm cho cái răng neo chặn này nó sẽ di chuyển đi nhiều. And that's, I do something for Dr. Nelson, is with power arms, and usually I'm going to go a bit forward, it's pretty rare that you need 100%, absolute 100%. If you need absolute 100%, probably microimplants. But usually you can let the molars come forward a little bit, okay? So what's your, sorry, what? Thì theo bác sĩ Nelson, bác nói là nếu như trong trường hợp mà chúng ta dùng cái lúp để chúng ta kéo cái răng ba này ra phía sau, thì chúng ta không bao giờ là chúng ta có được 100% cái dịch chuyển răng mà chúng ta mong muốn, và vì nó không có 100%, vì nó không đạt 100% như vậy, cho nên chắc chắn là cái răng sau nó sẽ dịch chuyển ra trước, và trong trường hợp như thế thì cái tốt nhất phải là cái micro implant. So the concept is, if you can do a power arm here and kind of
put a DB bar and put a lot of stuff that we'll talk in 5 minutes, and increase the anchor unit on this side, you can probably distalize everything nicely without too many problems. Yeah. Okay? Và như vậy thì nếu như trong trường hợp mà chúng ta muốn kéo răng ba ra phía sau, chúng ta phải chuẩn bị cái răng ở sau tốt. Ví dụ như là chúng ta phải có thêm cái TPA, hoặc là chúng ta có thể là buộc cái răng thành một khối để nó tăng cái neo chặn. Thì cái lúc đó chúng ta mới di chuyển cái răng ba ra sau mà không có vấn đề gì. And again, we'll talk about probably microimplants next time, but this is it depends. If you want 100% retraction, you have to lock this. There is no way. Okay? Thì thầy nói là nếu trong trường hợp mà chúng ta muốn là 100% cái khoảng đấy là kéo răng ba ra sau thì chắc chắn chúng ta phải cố định cái khối răng sau. And I'll show you two methods. But for now, let's assume that what I'm trying to tell you here is a case like this, when you have a big difference, the best thing may be to use this. But you got to be careful. If the teeth are more like this, can you use this system? No. No, you can't. Then go back to the other one that you have to calculate. And the plan, so I'm kind of in the middle guy. I do segmented and straight wire, which is rare. Yeah. Thế thì thầy mới nói là khi mà chúng ta làm thì chúng ta nhớ là chúng ta phải cân nhắc rất là kỹ. Và cái ở đây thì đưa ra cái ví dụ minh họa thì chỉ mong là chúng ta hiểu được là khi mà có khi mà chúng ta đối mặt với cái sai lệch khớp cắn như thế này thì chúng ta phải làm cái gì trước. Nhưng chúng ta cũng lưu ý là nếu trong trường hợp mà cái trục răng mà nó quá ngửa ra phía trước thì chúng ta nếu mà lại áp dụng đúng cái hệ thống luật như này thì nó lại không có ý nghĩa, nó lại không hiệu quả, và chúng ta lại phải làm khác đi. And one trick is segmented is better to open the bite than straight wire. Yeah. The vertical component of the segment system is way better. For the finishing, straight wire is way better. Thế thì thầy nói là trong thực hành ấy, thì chúng ta cũng không phải là chúng ta cứ luôn luôn là dùng cái dây phân đoạn, mà chúng ta sẽ là kết hợp giữa dây phân đoạn và cái dây thẳng. Ví dụ như là ở trong cái giai đoạn mà chúng ta cần dịch chuyển răng hay là cần xoay răng thì là chúng ta dùng cái kỹ thuật phân đoạn. Nhưng mà đến khi mà ở cái giai đoạn cuối, khi mà chúng ta kết thúc, tức là lúc này cái sự dịch chuyển răng nó rất là ít, thì cái lúc này là tốt nhất là chúng ta dùng cái dây thẳng. One of the reasons why I brought up that question from the back here for Dr. Truby, one of the common things that we see clinically is impacted canines. Thì thầy nói là cái lý do mà tại làm sao mà thầy lại phải đặt cái câu hỏi cho bác sĩ Jean-Marc về cái vấn đề mà sử dụng cái kỹ thuật dây thẳng và kỹ thuật dây phân đoạn, bởi vì thầy nói là trong thực tế chúng ta gặp rất nhiều trường hợp mà răng nanh nó mọc ngầm. Now I don't know if that is a bigger problem over here or as big a problem over here as it is in the States. We have a narrow maxilla, multiple different reasons that it can occur. But for instance, in this situation here, I would be wanting to go, okay, I want to be very careful that I'm not intruding, retracting this incisor root and hitting this canine root. Yeah. Thì khi mà chúng ta có cái tình cảnh như thế này thì chúng ta phải thận trọng để làm sao mà chúng ta không bị cái chân của cái răng cửa ấy nó bị chạm vào cái chân của răng ba khi mà chúng ta làm đúng nó. And this is where I will always want to have a CBCT. Đó là lý do mà tôi luôn luôn chụp cái CBCT. Because it's going to tell me how close are these roots, but it's also going to tell me which direction do I have to move this root so that I'm not hitting the other tooth roots in order to bring it in. Để tôi đánh giá được cái vị trí chân răng của răng cửa và răng ba, để xem là cái tức là cái vị trí nó như nào và liệu là nó có bị chạm chân răng vào nhau khi mà tôi di chuyển hay không. Và cũng từ cái hướng chân răng ở trên phim Codin thì mình sẽ vạch ra được cái đường dịch chuyển của đường răng. And so it is always more efficient to be doing several things at the same time if they are complementary versus creating opposite effects. Okay? So Chính vì thế mà chúng ta nhớ là chúng ta phải túm lại là phải đánh giá rất là cẩn thận trước khi chúng ta thực hiện để chúng ta tránh được những cái dịch chuyển răng không mong muốn, những cái hậu quả không mong muốn. So we don't want to do one thing to create another problem. We want to Yeah. work
smooth them through. Yeah. Chúng ta đừng có là khi mà mình làm được một việc thì mình lại tạo ra một cái việc khác. So my thinking here clinically is I want to make sure that I get that root moved a little bit distally, giving me more room to be able to lift these guys up, because often these incisors are down here. Yeah. Okay, I want those guys to come up and back. This guy may be in the way, he may be buccal, he may be palatal, he may be tipped and halfway on each. So I need 3D to find out. But if I have double buccal tubes, I have a transpalatal arch, I have multiple different tools available to me to be able to not only be working on these teeth, but to also be able to work on this tooth as well. But I need to, as Dr. Rutrugi is saying, what are my moments, what are my counter moments, am I taxing anchorage incredibly, or are two different movements countering each other out? Yes, thank you. Chính vì thế mà khi mà chúng ta gặp những cái tình cảnh lâm sàng này thì chúng ta nhớ là chúng ta phải đánh giá xem cái vị trí của cái chân răng mà chúng ta cần phải chuyển trước. Xong rồi là trong cái về mặt lâm sàng mà nói thì khi mà như thế này thì tôi sẽ phải chuẩn bị thứ nhất là tôi dùng cái hai ống, cái mắc cài có hai ống này, rồi là dùng cái TPA để làm tăng cường cái neo chặn, rồi là sau đó thì tôi sẽ phân chia cái sự dịch chuyển. Chúng ta sẽ dịch chuyển cái răng ba trước chứ không phải là răng cửa, bởi vì là nếu trong trường hợp mà nó đang ví dụ trong trường hợp mà nó thọc dài này, giờ chúng ta có đánh lún mà chúng ta không dịch chuyển cái răng ba trước ấy, vậy để cho cái chân răng mà khi mà cái chân răng ba nó lại cản trở cái đường và đánh lún của cái răng cửa thì lập tức là nó sẽ gây ra cái hậu quả không mong muốn. Do đó mà chúng ta phải xem trên phim CT con beam và chúng ta chuẩn bị tốt để chúng ta dịch chuyển. Okay, so now you have this situation, right? You have intruded incisors, probably the 1 and the 2. You're pretty happy, this will be too high, but we don't discuss that. Let's assume it's good. So now you are into either the straight wire well, because you can really make a nice wire straight, or you can do a closing loop, we'll talk about, but you have many possibilities. Yeah. Như vậy thì một khi mà cái răng của chúng ta nó đang ở cái vị trí này thì chúng ta có rất nhiều cái phương pháp để chúng ta đóng kín khoảng. Có thể là dùng cái nút đóng khoảng, có thể dùng dây thẳng cũng được. So again, you said I want this to be an anchor unit that is pretty strong. One of the best things you can also do, I just forgot about it, is to add the 7 in it. Như vậy thì chúng ta nhớ là chúng ta phải chuẩn bị cái neo chặn rất tốt, và tôi quên là tôi cũng nhắc là chúng ta phải gắn cả cái răng 7. You increase the power by about 40%. Yeah, chúng ta sẽ tăng được cái lực của cái neo chặn lên 40%. Adding the 7 is a good idea. Even if it's not, you don't want to waste too much time. If it's like tip back and this and that, you may just put this passively so you can just put the tooth in the anchor. You don't have to align everything. It's not necessary. Thậm chí là trong rất nhiều trường hợp mà cái trục của cái răng 7 này nó vẫn còn đang nghiêng ngửa, chúng ta cũng không nhất thiết là chúng ta phải gắn cái mắc cài nó đúng theo trục, mà lúc này chúng ta cần gắn nó thẳng để chúng ta luồn một cái sợi dây qua để làm sao tạo ra một cái khối neo chặn. You can only get a mini bracket onto the mesial. Yes. So you put a mini bracket, no wire through, but you lick it to a high, Yes. 7 to the 6. Yes. And that gives you the increased Yeah. vibration. Và hoặc là trong một số trường hợp thì ông nói là chúng ta dùng cái mini tube, chúng ta chỉ gắn ở phía gần của cái răng số 7 này thôi, tức là chúng ta dùng cái ống nhỏ, nó chỉ là một cái phương tiện nó đặt ở cái phía gần của cái răng 7, và lúc này chúng ta dùng cái dây ligature để chúng ta buộc các cái răng phía sau thành một khối. Then we get into, sorry. Và cái dây của chúng ta cũng không nhất thiết phải đi qua cái ống của răng 7. Then we'll talk about how to retract the teeth with trying to salvage the anchorage. But there are two ways to correct the overjet and retraction of canines and incisors. So what are the two ways? Có hai cái cách mà để chúng ta kéo lui cái răng cửa và cái răng nanh, đó là gì ạ? Okay. Recheck one by one and recheck the sequence. Yes, so Dr. Knox says rightly so. Canine used to be popular 20, 25 years. It's still popular in some circles. And for certain situations, it's good. You, like the case gentleman yesterday, you take the canine first, okay? Because it's crooked or whatever you want to, okay. So, first is canine retraction only because supposedly it's less
taxing on the anchorage because you're only pulling 2 teeth against the 6. Có hai cách để chúng ta kéo lui các răng phía trước ra sau. Thứ nhất đó là chúng ta kéo riêng cái răng ba trước, thì cái phương pháp này đã được sử dụng rất là lâu ở trong quá khứ rồi, và bây giờ nó vẫn còn dùng. Thì cái này khi mà chúng ta chia nó ra, chúng ta kéo răng ba trước thì nó sẽ làm giảm cái nhu cầu đeo chặn trên các răng sau. Or in a case like this, well, the teeth are still a little bit too proclined. It's going to be controlled tipping. You're going to be tying this, it's called incisor and canine retraction at the same time. Okay? Cái cách thứ hai đó là chúng ta khi mà cái trục răng ở phía trước cũng tương đối là ổn rồi, thì chúng ta kéo cả khối răng ra sau. Sorry. So the idea is this is a unit from 3 to 3, okay, and this is a unit from 5 to Như vậy 7. thì chúng ta sẽ có hai đơn vị. Đơn vị thứ nhất là ở phía trước là từ răng 3 đến răng 3, còn ở phía sau là từ răng 5 đến răng 7. So the idea now is you have, sorry, I'm going to find what I have here. I'm going to use blue because I can't find it. Okay. All right, so you are here. Okay. So that would be basically roughly the center rotation resistance of the whole unit. Because now that if you put the wires in to the other side, it becomes a unit. So the center resistance is Nếu như khi mà chúng ta cả 6 cái răng phía trước tạo thành một khối, thì lúc này cái trung tâm cảm sẽ nằm ở đây. And on this side it's about here, I think. It most likely distal, but not a big deal. Còn ở phía sau thì nó khoảng là giữa Okay. của cái răng So- số 6, chân xa răng 6. Now depending on the distance of the center resistance, and this is crazy stuff, I need to get better at that. Can you see the thing on the screen? Yeah. Okay, so you have the distance, or the same story, let's say it's 10 millimeters, and you put a force on the canine, or maybe you have a little hook here, and you put a force here, okay? Giả sử như chúng ta đặt cái hút Let's ở đây say và chúng ta kéo răng 150 răng 6. grams. Okay. Và cái lực chúng ta là khoảng 150 gram. So then, where am I? Here. So then on this unit here, Còn ở phía sau, what do you get? chúng ta có cái khoảng cách chỗ này khoảng là 8 mm. 150, correct? Và cái lực kéo ra trước cũng tương ứng là 150 gram. Okay, and then you get what? Thì chúng ta sẽ có cái gì? Moment. This one. And then you get what here? Thì chúng ta ở phía trước sẽ có cái Force here, moment. sorry. This is the force here. Okay? Alright, so what do you get? Sorry. So these are the forces that will be acting upon the system. And you're going to get something like, what is the other moment? I can't find the spot. I don't know why it's doing this. This one? Ở phía sau thì là cái răng nó sẽ xoay theo hướng mũi tên như thế này. Còn ở phía trước thì răng nó sẽ xoay theo hướng mũi tên như thế này. So what is it good and bad? Bad. Now what is good? The force is good, right? Yes. Because you're retracting here. Yes. Is that good? No, that's not good. You don't want Yeah. the force Thì here. chúng ta thấy rằng là vậy thì tốt hay là xấu á? Thì cái lực thì là tốt bởi vì là để chúng ta kéo được cái răng ở phía trước ra sau. Nhưng mà ở đây thì nó lại làm cho cái răng sau phải chuyển ra phía trước. So this moment will tend to rotate everything this way. Và cái moment thì nó sẽ có xu hướng là xoay cả cái khối răng theo cái chiều Okay. mũi tên như thế này. And this one's going to rotate everything this way. So that's what I'm saying. If you're not careful, Còn ở phía sau thì là cả khối sau sẽ xu hướng là chuyển theo hướng như so này. if this rotates this way, bring this way, right? Nếu mà nó di chuyển, nếu mà nó xoay như này thì cái răng ở phía Rotate khối this đằng way. sau nó sẽ nghiêng như thế này. It's going this way. So that's why in the straight Còn ở wire phía trước thì system, nó sẽ nghiêng như thế này. Và như vậy thì nó làm cho khung tay everybody nó gets cong. that, or you want me to draw it? Tất cả chúng ta có rõ không ạ? Yes. You want me to draw it? No. Okay. So that means that here you have the activation force. So because you're smart guys, you're going to put a
Yes, Uh, reverse. reverse curve to try to control. Yes, And the problem is, it's a game between the two, this one yes. and this one. It has to cancel each other. Cancel. Yes. Okay? Yeah. So that's Chính vì thế mà khung dây của chúng ta khi mà nếu mà chúng ta không có làm gì mà chúng ta cứ dùng lực kéo thì khung dây chúng ta sẽ có xu hướng nó cong như này. Chính vì thế mà khi mà chúng ta thông minh ra, chúng ta sẽ làm cho cái khung dây của chúng ta nó phải uốn như này trước khi chúng ta luồn vào cái mắc cài, để cái dây này nó sẽ triệt tiêu đi cái lực mà nó làm cho con dây theo cái chiều ngược lại. So that's why the straight wire system starts with an S, but it's not a simple system because there are so many forces you don't see. Chính vì thế mà để làm sao mà cái hệ thống dây thẳng người ta cứ gọi nó là đơn giản, nhưng mà thực tế thì nó có rất nhiều các cái hậu quả mà không mong muốn nhưng mà chúng ta không nhìn thấy. So when you put your wire in the patient's mouth, and you notice how it slides in the bracket, or it's tough to put in. Khi chúng ta đặt cái cung dây vào mắc cài thì chúng ta phải xem là nó có trượt không hay là nó bị cản. Is it difficult or it's easy? Nó có khó hay là nó dễ? Easy. Really? Yes. You must use small wire. Because if you put a fairly big wire in there, and you put a curve speed, the wire comes down to here, you have to deform it to get it in there. It's not easy. Yes. If it's easy, it's because the wire is too small. Yes. Okay? So it's there, the big 1925, whatever it is, you have to lift it and put it there. The first thing it's doing what to the bracket? Yeah, I understand what you mean. Như vậy thì thầy đang nói là, tức là nó không phải là, tức là thầy đang nói ở cái trường hợp này khi mà chúng ta uốn cái dây như vậy, xong rồi sau đó chúng ta nhét vào trong cái rãnh mắc cài, vậy thì làm sao mà chúng ta biết được là cái dây này là nó chạy tự do ở trong cái rãnh mắc cài hay là nó bị stuck ở đâu? Rất khó đúng không? Bởi vì khi nó dây cong như thế mà chúng ta uốn nó lên, khi mà chúng ta uốn nó lên thì nó sẽ làm cho cái răng này trước tiên là nó dịch chuyển đi một chút, và khi nó dịch chuyển như thế thì nó sẽ bị stuck luôn. Như vậy rất là khó để mà biết là cái dây này là yes. With binding. So Yeah. that's why you Và cái lúc have đấy to. chúng ta rất là khó để biết là cái sợi dây này nó passive hay là không passive. So the thing is that the deal, which people don't get, especially in Vietnam, that's why I'm pushing a lot of this, is you better use a bigger wire with less curve than a smaller one with big curve. Because you find a whole lot less. Yeah. Thế chính vì thế mà thầy khuyến cáo là vì là nó khó, chúng ta không thể dây lượng được, cho nên chúng ta tốt nhất là chúng ta dùng cái dây to. Chúng ta chỉ cần uốn một nhẹ tí thôi chứ chúng ta đừng có dùng cái dây nhẹ mà chúng ta lại uốn rất nhiều. Okay, everybody gets that? Okay. Yes. So the problem I'm having now, this force is good. Now, because of a straight wire, This the counter moment comes from the big wire doing the couples on the brackets. The same thing here with the curve speed and the big moments. I'm getting this moment here, which is fine, but I still am stuck with this force. Như vậy thì khi mà chúng ta làm như vậy thì do là cái hỗ lực nó có ở tại cái mũi mắc cài, cho nên là nó đối kháng lại với cái moment mà nó sinh ra do cái lực. Thì bây giờ về mặt xoay thì ok, thế nhưng chúng ta vẫn còn cái lực, chúng ta chưa triệt tiêu nhau đi được. So one way the segmented is better. Tell me why the segmented would be better to control the anchorage. I'm sure you thought more about it. Yes. Vậy thì bây giờ tại làm sao cái kỹ thuật phân đoạn thì nó lại là tốt cho cái neo chạm? You can't really change this force because it's the same and opposite to this force. So if I put a bigger force here or a smaller force, I get the same here. What else can I change? Thì khi mà chúng ta cứ tác động vào lực lớn ở phía trước thì chúng ta sẽ bị cái phản lực lớn ở phía sau. What else can I change? Vậy If I thì bây giờ cannot, tôi sẽ thay đổi như thế nào? if I cannot change the force, what can I change? Nếu như tôi không có khả năng thay đổi cái lực, vậy thì tôi thay đổi cái gì? Now I'm talking typical Newtonian mechanics. The moment. If I can't. Thì có nghĩa là bây giờ chúng ta sẽ phải thay đổi moment thôi. Okay, please draw it. If I can't, sorry, I'm going to try to find my point a little better than that because it's a real pain. Where am I? I should be here. Okay, so what I'm getting here, if I get moment like this, my moment is right there, it cancels, so it's pretty good.
and I can cancel it because on the wire is giving me this moment, okay? So then the issue, if I could, with the segmented, if I increase this moment Yes. with a closing loop, the tooth is going where? Go back. It's going back. Yes. So that's the big advantage of Như vậy closing thì loops. tôi chỉ có một cái sự thay đổi, đó là tôi thay đổi cái moment đối kháng. Thay vì là dùng cái moment đối kháng nó đủ nhỏ để nó triệt tiêu đi cái mà nó sinh ra do lực, thì tôi dùng một cái moment rất là lớn để mục đích là ngoài là đối kháng lại cái moment kia thì nó còn là làm cho răng xoay ra từ xa. And that's why in the straight wire world, if you want a pure 100% control of the anchorage, you need a microimplant somewhere. It's not going to happen. In segmented world, if I increase the moment by, I'll tell you why next time. Let's assume I change the design of the loop. I don't need microimplant. Yeah. Đó là cái lý do mà tại là vì là nó khó như vậy, cho nên đó là lý do tại sao chúng ta có thể dùng cái microimplant để chúng ta làm cho cái tăng cường của cái neo chặn như thế này. Nhưng mà nếu như mà các bạn dùng cái dây phân đoạn thì bạn cũng có thể là tạo ra được kiểu moment rất là lớn mà không cần phải dùng cái microimplant, thì cái này tôi sẽ nói sau. Does that help? It's too difficult for you. Yeah. Thì chúng ta thấy rằng là nó có khó không ạ? Yeah. Okay. So when you put the wires, always think of what's happening. If I put a very light wire, it looks pretty cool because light force, and I put a small force because I'm such a cool little guy. I'm putting a small force here, but it's still a distance, right? So I'm putting a 1622 or 16 steel, and I'm starting to put this force, okay? First of all, the wire will tend to bend even more, so I'm going to put even more curve speed, and then what's going to happen is everything is going to fall in the hole and do that. So if you want to do a straight wire concept, you use a very large wire with very little curve, okay? But you will not eliminate this, no way. The only way you can do it is the microimplant. Yeah. Như vậy thì nhắc lại là nếu mà với kỹ thuật dây thẳng Or a headgear. Yeah. Với cái kỹ thuật dây thẳng, chúng ta kể cả là khi mà chúng ta dùng với lại cái dây lớn nhất, xong rồi chúng ta làm cho nó hơi cong đi một chút, chúng ta đưa vào thì cũng không thể nào loại trừ được cái dịch chuyển của cái răng sau này ra phía trước. Chính vì thế mà chúng ta bắt buộc phải dùng là hoặc là microimplant hoặc là dùng headgear để chúng ta là loại bỏ cái lực dịch chuyển ra phía trước đi. I made a small error. If you want to have anchorage control with a headgear, and you can convince the kid instead of microimplant, 12 hours, 14 hours a day is enough. Thì thầy nói là ví dụ như ở trẻ con mà nếu mà dùng cái headgear thì cái thời gian đeo khoảng là từ 12 là từ 12 đến 14 giờ là đủ. Called an interrupted force, and that should be enough to keep the tooth in its position. Will not distalize, but it will keep it there. Yeah. Thì cái lực này, cái thời gian này thì nó sẽ làm cho nó đủ để mà nó giữ được răng ở tại vị trí và nó sinh ra và chúng ta ứng dụng cái lực là lực gián đoạn. Okay, so that's the idea of anchorage. The anchor unit always needs to be controlled depending on the movement you want. I tend to like to get everything leveled because I like it, because then it allows me to make easier second wires, and I go back. And again, in my world, I rarely do full maximum anchorage. So I can let the moments come forward a little bit, it's fine. Okay? Thì thông thường mà nói thì chúng ta đều phải là sóc thẳng tất cả các răng trước, sau đó thì chúng ta dùng cái dây phân đoạn thì nó sẽ dễ hơn. Thế nhưng mà trong thực hành của tôi thì tôi thấy rằng là các bệnh nhân của tôi thì tôi không phải là luôn luôn là tôi cần là 100%, ít khi tôi dùng cái neo chặn tuyệt đối. If you add the 7, nếu như khi chúng ta thêm cái số 7 and you don't bind, you have a good system. Nếu như khi mà chúng ta không có cái bó của sợi dây, normally you get 70-30 normally. So meaning if there is a 7 mm space to close, you get the molars forward 2 and the canines back 5.
Yeah. roughly. Thì khi mà chúng ta mà nhổ cái răng số 4 và chúng ta muốn kéo cái răng 3 thì chúng ta chỉ cần là thêm cái răng 7 vào. Sorry. Chúng ta buộc lại khố và chúng ta kéo cái răng 3 ra sau là được. If you don't put the 7, Nếu như khi chúng ta không có 7, 40, 60. yeah, thì là chúng ta sẽ có cái sự dịch chuyển đối kháng là Roughly. 40, 60. Có nghĩa là cái khoảng này thì là 40% khoảng này sẽ bị răng sau nó đi ra trước mắt. Chỉ có răng trước ra sau là 60%. Again, we'll have a full lecture on the wires and the bending and everything next time. We'll practice them and we'll Thì đến go lần sau thầy sẽ nói rõ hơn. Because people don't like extractions because it's very easy to start with a straight wire and then you close the bite, or if it's an open bite, you even open it more because you extrude everything. And then you start retracting, and then the molars come forward, everything, and it bites everything, and say, what am I doing here? It looked very easy, and it's driving me to a nightmare because you made the error day one. Yes. Thì thầy nói đấy, tức là cái dây thẳng ấy mặc dù là nó rất là đơn giản, thế nhưng mà chúng ta phải rất là thận trọng, bởi vì khi mà chúng ta đi cái dây thẳng vào ấy, thì lập tức là nếu mà chúng ta không có để ý gì thì nó sẽ sinh ra rất nhiều những cái hậu quả không mong muốn. Chúng ta không mong muốn nhưng mà đấy là cái mà nó mong muốn. Thế chính vì thế mà chúng ta sẽ gặp ác mộng. Because the level and the line system that Dr. Andrew so smartly designed was not really designed for extraction cases. Yeah. Tại vì cái người là bác sĩ Andrew, khi mà ông ấy nghĩ ra cái kỹ thuật dây thẳng này thì ông ấy không phải là ông ấy dành cho nhổ răng, mà ông ấy chỉ dành cho không nhổ răng thôi. Famous studies was based on non-extraction cases. That people say, oh, that's a cool thing, that we could do extractions, and then we tried that and we went down. Sau đó thì do các bác sĩ nghĩ rằng là chắc là nó với lại nó tốt như vậy thì với những trường hợp mà nhổ răng thì nó cũng tốt, cho nên là người ta sử dụng luôn cái kỹ thuật dây thẳng cho những bệnh nhân mà có nhổ răng. So this drawing will spend more time. We'll practice it. We'll do a straight wire system. We'll do closing. And you'll see the difference it makes. Well, if we have time, we'll put the teeth low. We'll put the teeth high. You can experiment the best system. What I just showed you is one way. If the teeth are class 2 division 2, it's a different way. If they are too low, it's a different open bite. So I cannot do it today, but I want you to think again. And I know it's crazy. People can follow me all the time now. It's the arrows. If you find the arrows, you find the treatment. It's that simple. Yeah. Như vậy thì thầy nói là cái sự đa dạng ở trong lâm sàng nó rất là nhiều. Nó có thể là cái răng nó ngửa ở các cái mức độ khác nhau và nó trồi các mức độ khác nhau. Thì mỗi một cái kiểu như thế là đều phải có một cái hệ thống lực tương ứng, nhưng mà thầy không thể nào nói hết được. Nhưng cái mà thầy muốn chúng ta ở đây phải nhớ đó là chúng ta phải luôn luôn tìm ra cái arrow là cái moment nó xoay như thế nào khi mà chúng ta áp dụng vào đó. So every time you put a wire in the patient's mouth, if it's a simple case, forget it. I'm talking more complicated. Thì nói là những cái trường hợp mà đơn giản thì chúng ta quay nó đi, bởi vì trường hợp đấy là quá đơn giản thì dùng cái dây thẳng được. Còn đây là chúng ta nói đến những trường hợp mà nặng. And you want to control, think of how can I slide, if you use sliding mechanics, how can I slide, how can I make this in balance, and how can I use the system to my advantage. Như vậy thì khi mà chúng ta có trường hợp mà như thế thì chúng ta phải xem là vậy thì tôi dùng cái cơ chế trượt như thế nào, cái moment nó ra làm sao và làm sao mà ngăn cản được những cái hậu quả đáng tiếc xảy ra. Because too many courses you take will give you the sequence, ta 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 ta, and they show you great cases. You know why? Yeah, chính vì thế mà chúng ta nhớ là chúng ta phải vạch ra cái đường dịch chuyển răng theo trình tự. Because the case fits the wire sequence. Then you do the same sequence on the next patient, doesn't work. Và chúng ta không bao giờ là chúng ta có một cái trình tự điều trị chung cho tất cả các bệnh nhân, mỗi một bệnh nhân nó sẽ đi theo một trình tự. Okay? So that's the idea. And the problem in anchorage, the worst thing you can do is burn anchorage or lose anchorage. It takes forever to bring it back, right? Yeah. Như vậy thì cái tệ nhất ở trong chỉ nha đó là chúng ta bị mất neo chặt. Tất cả là nó thay đổi. You better be more patient at the beginning. You'll save time at the end. If you have burned anchorage, especially on the upper arch when the molars come forward pretty fast, you're stuck. Như vậy thì nếu như chúng ta cẩn thận ngay từ đầu thì chúng ta sẽ đến được cái đích rất là nhanh. Còn ngược lại, nếu như mà chúng ta mà ngay từ đầu chúng ta đã mất neo chặt rồi thì về sau chúng ta sẽ bị tắc. So I'm going to show you this little lady here. Đây là một cái ca lâm sàng. Because she has basically very little chin.
Bệnh nhân này là có cái cằm nó rất là She's a bit asymmetric. She see the chin is really tiny. Chances of the chin growing is remote. And the mother says no surgery ever. So Yeah. okay, so it's a compromise thì here. chúng ta thấy đây là bệnh nhân này có tăng cái trương lực của cái cơ cằm rất là nhiều. Và bệnh nhân này nó vẫn còn đang tăng trưởng một chút, cho nên là ở bệnh nhân này không có nghĩ tới là cái phẫu thuật hay là gì cả. Because even if she's cute as a bird, almost out of the set, the chin wants to go down, not forward. Thì trên cái phim xét thì thấy rằng là cái cằm này cái hướng phát triển là đi xuống dưới chứ không phải đi ra trước. So that's the idea. So you see she's full class 2. Here she's got 10 mil jets. Sorry, these are the back pictures from Bệnh the nhân old này có days. khoảng là 10 She's mm độ cánh full class 2. khúc cắm loại 2. But she's good, she's in the mixed admission. Nhưng mà bệnh nhân này thì lại vẫn còn triển vọng tốt bởi vì là đang trong thời kỳ răng hỗn hợp. She does not have a whole lot of positive growth, but she's still going to grow on us. Bệnh nhân này thì nó đã tăng trưởng rồi, nhưng mà nó vẫn còn tăng trưởng một chút nữa. These incisors are touching the pocket, so there's a vertical component also. Chính vì thế và ở đây chúng ta sẽ có cái lệch lạc trong chiều dọc nữa. And I'm asking is space needed on the upper arch, so you could do the distalization of molars, but really she doesn't need space, she needs no jaw to come forward. Và ở đây thì là nó có cái tương quan răng sáu loại 2 thì chúng ta không, tức là bệnh nhân này không có chỉ định là để di răng 6 ra sau, bởi vì là thứ nhất là về mặt khoảng mà nói thì có rất là nhiều khoảng, thứ hai nữa là về mặt của bệnh nhân. She has a very Chính vì small, thế bạn chỉ định là đưa hàm dưới ra trước. she has a tiny lower jaw, it's not going to get any better, you know. Jaws don't multiply in size by magic, it doesn't happen. There is no functional lines that make the jaw grow. Okay, it will speed up the growth, it will express the growth, but it will not grow the mandible. People who tell you that functional lines grow mandibles are lying to you. Thế thì thầy nói là cái hàm chức năng ấy thì các bạn đừng có nghĩ rằng là nó làm cho cái xương hàm dưới nó phát triển, nó không phát triển được đâu, mà nó chỉ làm tăng tốc cái tốc độ phát triển của cái xương hàm dưới này thôi. Yeah, this is not Newton, it's called genetics. Yeah. Tại vì là cái này là nó là do gen quy định. And that's the big issue is sometimes we blame ourselves for poor treatment because we think that because the guy in the front showed us this magic appliance and showed an amazing result, we should have the same result on all patients. You have to understand that the case he will show you have been carefully selected to match the appliance. Chính vì thế mà khi mà chúng ta làm cái hàm chức năng cho bệnh nhân, mà nếu như mà khi mà cái kết quả nó không đúng thì chúng ta đừng có đổ lỗi cho bản thân là vì là chúng ta làm sai, và cái này nó là do cái gen. Và khi mà chúng ta chỉ định cho bệnh nhân thì chúng ta nhớ là phải lựa chọn từng bệnh nhân cụ thể, chứ không phải là tất cả các bệnh nhân cứ lùi là chúng ta cho dùng hàm chức năng. So to go back to her, I want to avoid any type of proclination because she already has no chin. If I procline the incisors too much, then you're going to get a huge lip and no chin. It's a horrible result. Tại vì là ở bệnh nhân này cái cằm nó rất là nhỏ. Thế chính vì thế mà kế hoạch điều trị sẽ không muốn là mở cái răng cửa dưới ra phía trước nữa, bởi vì khi mà mở răng cửa dưới ra phía trước nó sẽ làm cho cái cằm nó lùi. So I made a deal with her, which even if it's not really very sexy, I said you're gonna wear a headgear. She wasn't incredibly happy about that one, but she agreed to it anyway. Vì cái lý do này mà cuối cùng thì vẫn phải dùng cái headgear để làm cái ngăn cản sự phát triển của xương hàm trên. One thing you have to tell them for headgears or anything else, always multiply the time by 2 because they get fed up after half the time. So if you think that you can get it in 6 months, don't say 6, say a year. They'll get fed up after 6, so you're good. Yeah. Thì chúng ta nhớ rằng là khi mà chúng ta dự kiến cái thời gian đeo headgear cho bệnh nhân thì chúng ta nhớ là phải là gấp đôi cái thời gian so với lại cái cần thiết đi. Ví dụ như là đến rằng nếu như mà chỉ phải đeo headgear trong vòng 6 tháng thôi thì chúng ta nhớ là chúng ta phải lên kế hoạch đeo trong 12 tháng. So why do we do headgear in a case like this? It's because you get a reduction of the rate of growth at the tuberosity level. Do I want that? Not really. But Thì I'm going to get it anyways. cái tác dụng của cái đeo headgear thứ nhất là nó làm giảm cái tốc độ tăng trưởng tại cái lồi cầu, tại cái lồi củ. I'm going to disrupt the class 2
the molar will tend to rotate, disrupt the occlusion, which the occlusion is a very good retainer. So maybe I'm kind of hoping that the lower jaw will come forward by itself. Và ở đây thì tôi không hy vọng là tôi sẽ đẩy xa cái răng 6, tại vì là bây giờ là cái lồng mũi của cái răng 6 nó rất là tốt, nên là tôi muốn là cái răng 6 xoay ra sau, và hy vọng rằng là khi mà ngăn cản cái sự phát triển xương hàm trên thì cái xương dưới nó sẽ phát triển ra trước. So for of course today in the anchor unit, if you wear 12 hours a day, you will get some stationary molar, while you can retract incisors. In a case you didn't need too much incisor retraction, that was fine. If I remember well. Cái thứ hai nữa là nó có ý nghĩa nữa là nó làm cái neo chặn, đó là một cái phương tiện giữ để cho kéo các cái răng cửa trước ra sau. Thế nhưng mà ở bệnh nhân này thì là không cần đến mức độ như vậy. Moving on to the headgear, which is an old technology, but it doesn't matter. At the end of the day, it does what it's supposed to do. Okay, so indication, class 2, division 1, they are Như amazing. vậy thì cái chỉ định của cái headgear thứ nhất là khớp cắn loại 1, khớp cắn loại 2, tiểu loại 1. The headgear, you see that Dr. K gave you a lecture yesterday and Dr. Fong gave you a lecture about class 3. You have no issues stuffing a crazy mask on a patient, right? Protraction, and you will tell them, but then you will not use a headgear, which is kind of dumb, because for class 2 division 2, it's the best appliance. Absolutely. Thứ hai nữa là cái chỉ định nó rất là tốt với lại khớp cắn loại 2, tiểu loại 2. So why do we use a protraction face mask? This is 3 times harder to use than a headgear, and why don't we use a headgear for these? Yeah, I'm getting good. Okay, so anyways, you do what you want, but for class 2 division 2, you can't find better. No way. It's the best appliance. There is absolutely no on the literature. If you read class 2 div 1, maybe not. Class 2 div 2, headgear works the best because it erupts the molars, it distalizes them, and it allows you to torque the incisors. It's a fantastic appliance for that. Yeah. With a TP bar, we'll work with a TP bar also. Thì thầy nói là với lại cái khớp cắn loại 2, tiểu loại 1 thì đôi khi là cái kết quả nó không được như mong muốn. Thế nhưng mà đối với cái khớp cắn loại 2, tiểu loại 2 thì dùng headgear đấy là một cái sự lựa chọn tốt nhất, bởi vì là nó vừa là nó làm trồi được cái răng 6 này, thứ hai nữa là nó lại làm tức là nó giải quyết được cái thay đổi cái trục của cái răng cửa. And in Vietnam, I would say class 1 with moderate to severe crowding and back maxillary protrusion, which I've seen quite a lot of in Ho Chi Minh. Maybe Hanoi has the same, I don't know. Thứ hai nữa là ở Việt Nam thì cái tỷ lệ sai lệch khớp cắn loại 1 và có cái khớp khểnh nặng thì rất là nhiều, như ở thành phố Hồ Chí Minh tôi đã nhìn thấy. And I use them for mouth breathing. It's a new thing now. Sleep apnea, the whole thing is the new gizmo in life. Okay, so because usually mouth breathers tend to erupt their molars, it's really cool because you hold the position of the molars in a vertical plane. So use a high pull headgear, not a low pull headgear. Thứ ba nữa là cái sai lệch khớp cắn loại 2 và có cái thói quen thẩm miệng, đây là một khái niệm rất là mới. Mục tiêu của cái này đó là những cái bệnh nhân thẩm miệng thì có bị các cái răng cửa, các cái răng hàm nó có xu hướng là nó mọc trồi, cho nên là dùng cái headgear để là nó giữ cái vị trí của cái răng hàm, nó không cho răng hàm nó mọc trồi. So we have a group of people in Montreal that you don't have. They're called Hasidim Jews. It's a very strange, not strange, but different type of Jews. They're very orthodox, very religious, but also because they marry within the community, they have to have the same malocclusions. So they have a lot of class 2 open bites. And they are very good kids, and they will wear the headgear as well. Very good result. Yeah. Thế thì thầy mới nói là có một cái ca mà thầy gặp ở Canada. Thì cái bệnh nhân này là một cái bệnh nhân mà tuyệt vời. Đó là khi bệnh nhân này có một khớp cắn hở, thế và khi cho đeo headgear chỉ sau một thời gian thôi thì cái khớp cắn này nó đã được cải thiện rất là tốt. Thì có một cái lý do tại làm sao như vậy, tại vì là cái anh này anh ấy ở trong một cái cộng đồng mà có rất nhiều người có cái khớp cắn như anh, cho nên là anh có một cái trải nghiệm. And these people, when you have a patient who has a slight open bite, who needs expansion, who has a mouth breathing issue, you can start them really young because you don't let the molars come down. It makes a very good difference. If you start at 12, you get 0 results. There's not enough growth left in the vertical of the maxilla to make it worth it. Và chúng ta nhớ là
chúng ta phải tác động vào cái giai đoạn sớm chứ đừng có giai đoạn muộn, bởi vì cái giai đoạn sớm thì chúng ta mới ngăn cản cái sự tăng trưởng, chứ còn nếu mà chúng ta mà tác động vào giai đoạn muộn thì nó không còn có nhiều ý nghĩa. So again, we think in 3-year phase for mouth breathing patients. If they're brachycephalic, don't waste your time with it, it's not going to work. But if they're dolichocephalic, they're long, they will work wonders. You make an expansion, you pull up and back with the headgear, you make a big difference. Yeah. But young, not old. Yeah. Thế thì thầy nhắc lại là với lại cái kiểu mặt dài và ở cái đứa trẻ nó rất là nhỏ thì chúng ta nhớ là khi mà chúng ta nong rộng thì bởi vì nó thường là nó có hẹp của cái hàm trên, xong rồi khớp cắn lại hai, rồi là cái răng hàm ấy nó mọc thòng dài, thì khi mà chúng ta dùng cái kia thì chúng ta vừa là mở rộng ra phía sau này, xong rồi là lại kéo răng, gọi là lún răng này. Chính vì thế mà chúng ta có được một cái kết quả nó rất là tốt. Thế nhưng mà nhớ là khi mà bệnh nhân lớn thì cái tác dụng này nó không còn nữa. So that's her. I could have used the hypo. You see, she did gummy. We could have changed for the hypo, but I had it. And you see the chin is going down like crazy. Thì đây là một bệnh nhân là được đeo cái kia, nhưng mà bởi vì là bệnh nhân này có cái cửa lợi cho nên là tôi đã phải chuyển sang là cái kia kéo cao. But she has exactly what we've been practicing. She has a 2x4, and I use the surgical hooks here. And you see the headgear effect is pretty cool. And I haven't done anything on the lower yet. Yeah. Thì ở đây là bệnh nhân này được gắn khí cụ là 2x4 và có hàn cái hút và có cái hút ở trên cái dây. Sau đó thì bệnh nhân này được dùng cái headgear và cái kết quả rất là tốt, còn ở dưới tôi chưa động chạm gì cả. You see, she's puffing up because I'm trying to intrude the teeth slowly. You have to be very patient with these things. And what's happening is you have exactly the tip back we practice plus the elastic. This is a rectangular wire. You could use a long wire, it doesn't matter. Thì ở trên cái dây này là các bạn thấy là nó có cái hút để kéo nó ra sau này, và bệnh nhân này có đeo cái chun nữa. Excuse me. Yes. I saw in this the stop here. Right? No, I don't know if there's a stop. Probably not. It's just a photo. Yeah. No, I don't think, because if the stop is here, it can't move. So you can't have a stop. Yes. Because you see, we went from 10 millimeters of overjet to about 4, but the problem is, then the problem you have to be careful for the smile, is you cannot over-retract the over-intrude, because then the canines look too long. So you have to bring the incisors to the canine level, and then get the canine. Then if you intrude this, be careful, the premolar is here. So this patient has VME, she has vertical maxillary excess. You cannot just intrude the teeth, or you have to use a ton of microimplants or surgery. Yeah. Thì chúng ta nhớ là khi mà chúng ta đánh lún thì chúng ta phải đừng có để cho cái lực nó đánh lún nhiều quá, bởi vì nếu trong trường hợp nó lại đánh lún lại cao hơn cái răng ba thì lúc ấy nó lại mất thời gian. Cho nên là chúng ta phải nhớ là khi mà nếu như giả sử mà chúng ta muốn cảm cái răng ba mà cần đánh lún nữa thì lúc này phải gắn cảm cái mắc cài của cái răng ba và đánh lún. Còn nếu trong trường hợp mà muốn đánh lún cả hàm thì tốt nhất là một cái Again, she has the bracket the wrong way. Mà chúng ta để ý lại là cái mắc cài của cái răng hai ấy là gắn sai. Everybody understand that? Chúng ta có hiểu cái lý do là tại sao là phải So the làm như vậy bracket, không ạ? sorry, the brackets are the wrong way so the canines can drop. Tại vì là chúng ta phải để cho cái chúng ta thay đổi cái hướng của cái chân răng hai để cho cái răng ba nó mỏng. So we do a lot of these in my school for people who have no money. It works like a charm. Headgear 2x4, have a nice day. Yeah. Thì ở trường của tôi ấy, thì làm rất nhiều cái khí cụ này cho bạn trẻ con, nó gần như là 100%. Then because now you're very smart, now because you're a very smart bunch of people, the 2x4 you're going to use, you may use one with cut here with a little cantilever, depends on the inclination of the teeth. You don't have to use only this one. I showed you 3 or 4 different ones. In the same piece of wire, all you do is you change the design. Yeah. Và nó chỉ có cái là chúng tôi thay đổi những cái hút như thế này và thay đổi cái lực kéo. That's the idea. If I was smarter, now what would I do if I'd been smarter? Which I was not on this one. Yeah. Always look at your cases and kick yourself in the pants or the dress. Because you look at them and say, uh-oh, forgot something. And what did I forget on this one? Yeah. Thế thì thầy bảo là tuy là thầy làm tốt như này nhưng mà thầy vẫn nhìn ra cái lỗi, vậy thì chúng ta có phát hiện ra cái lỗi gì ở đây không ạ?
Chúng ta TV có bar. phát hiện ra cái lỗi gì Stupid, I không? should have put a TV bar. It's dumb. I mean, I don't know what I did. I didn't do it. It was stupid. You know, should have done it. I got probably lazy. I was late. The hell with it. Then I'm going to pay because I've got to spend 3 months to now turn the molars. I could have done it day one. Whoever saved the patient 3 months. It was a bad deal. But it's not so terrible. It could have been better. So always look at your cases, and you see she didn't get max expansion. Look at the bite. She's opening all by herself. Thì ở đây thì chúng ta thấy là cái khớp cắn sâu ở phía trước thì nó cũng đã được cải thiện hơn và cái độ cắn chìa nó giảm. Tuy nhiên ở đây có cái răng sáo nó hơi xoay nhưng mà nó chỉ xoay được một chút thôi. Thì nếu như mà chúng ta mà đề phòng cái này ngay từ đầu thì nó sẽ không xảy ra. And she's the next dentition, and the errors we make, we want to go to the lower incisors always too fast, and we tend to proclaim them like crazy, and we have to spend a year to bring them back. If you don't have to, don't. Thì ở đây nếu như trong trường hợp mà chúng ta muốn là cái trục của răng cửa mà ngả ra phía trước thì chúng ta nên gắn cái mắc cài từ sớm, và nếu không thì chúng ta đừng có chạm vào. Oh, that's another one. So I'll show you probably the case finished. That's my case here. That's another one. You see again, 98 degrees. Ở đây trục răng cửa là 98 độ, trục răng cửa dưới 98 độ. On the patient that is actually, again, small mandible, the teeth are pretty good here, so you Và don't want bệnh to nhân này có retract. cái cằm rất là có cái xương hàm dưới ngắn. Ở vị trí của cái răng trên thì là tương đối ổn. So there are a lot of people out there who say that when you use a headgear, you treat the wrong arch because you're pulling this back and the lower jaw is really the problem. It's not true. What we do, we just hold this one a little bit, and you don't want to overuse headgears, by the way. Okay? Yes, thế thì có rất nhiều người nghĩ rằng nếu trong trường hợp này mà chúng ta dùng headgear thì nó cũng không có ý nghĩa. Chính vì thế mà chúng ta phải rất là thận trọng, tức là chúng ta không thể dùng được cái headgear cho tất cả mọi các bệnh nhân. And so because the patient didn't want extractions, maybe he was right, he had some crowding, but we decided to do some IPR a little bit and maintain this and even procline them a little bit more. But overall, we were looking at avoiding any active proclination of the teeth with any form of functional appliance. Thế thì đứng trước mỗi bệnh nhân này thì chúng ta có thể nhổ răng, chúng ta có thể là làm cái mài kẽ chỉnh răng một chút. Thế nhưng mà tóm lại là có làm gì thì làm chứ chúng ta tránh là không được ngả răng cửa ra phía trước nhiều. These teeth were broken a bit, but the headgear is worth 12 hours a day with this kind of action. You see the loop is much bigger now because the kid has been very good at wearing it and he's done a good job. Now he's class 1, it becomes a very simple case to finish. Thì chúng ta No thấy là problem. do là cái đứa trẻ này hợp tác rất là tốt, cho nên là khi mà đeo cái headgear một thời gian với lại cái giờ đeo là 12 giờ trong một ngày, sau một thời gian thì cái kết quả đã được như thế này rồi. Ở đây thì chúng ta nhìn thấy là cái hướng kéo lực, đó là cái hướng của cái cung ngoài đây. And the problem we have when we procline, and again these ones were broken a bit, that's all I can do, but they were there before anyways, is when you over procline with functional appliances, the overjet now is reduced, but the teeth don't match in the back so Yeah. well. Thì nếu mà cái bệnh nhân này chúng ta không dùng headgear mà chúng ta lại dùng hàm chức năng thì nó sẽ làm cho cái răng cửa dưới nó ngả ra trước nhiều. Khi nó ngả ra trước nhiều nó giảm cái độ cắn chìa và chúng ta không thể nào mà điều chỉnh được cái tương quan loại 2 được. So if you're able to set up the occlusion correctly, like here slowly, the front will take care of itself. Chính vì thế mà khi mà chúng ta có được cái tương quan ở phía sau rất là tốt như thế này thì ở trước cái răng nó sẽ tự điều chỉnh và cái độ nghiêng trục của cái răng này là không thay đổi so với lại trước điều chỉnh. So that's the finish. It's not perfect here, but it's not bad. And the bite is Cái open. kết thúc điều trị thì nó không phải là hoàn hảo nhưng mà nó cũng không tệ. And really settled, it'll be fine. So you see the glass one here, glass one there, overjet, overbite, everything is fine. So he went from 10 mils overjet to this just with very simple mechanics. Thì Very chúng ta thấy simple. là cái này là khớp cắn, độ cắn trục, cắn chìa, rồi là độ lồng múi, rồi là cái sự khớp của cái răng số 6 cũng rất là tốt. Và chúng ta tưởng tượng là cái bệnh nhân này lúc đầu là độ cắn chìa là 10 và đến bây giờ như này là đã là kết quả rất là tốt. So going back to this lady now, you see she's rebounding on me because you know why she's doing this? She was class 1, right? Then we lost it. We lost her when she came back. She didn't get the glass on this side. She's fine. On this side, she's not. And then she doesn't want the headgear no more. But look at the chin; it's
You know what she has done while I was doing this? Thì đây là một bệnh nhân khi mà đến thì là bệnh nhân này đeo cái forceps, thì tôi cũng không hiểu là tại làm sao lại làm như thế này. Thì bây giờ đến thì cho dùng cái headgear. I told you on Monday. We talk too much about it. What did I tell you for people with chin not growing vertically? Instead of horizontally. What did I Yeah. tell you? Thì như là tôi đã nói với các bạn đây là khi mà cái bác sĩ mà điều trị thì họ chỉ nghĩ tới là tăng trưởng theo một chiều thôi, chứ họ không nghĩ theo là nó sẽ tăng trưởng theo cả ba chiều trong không gian. Thế chính vì thế mà dùng cái forceps này nhưng mà nó lại làm cho cái mặt bệnh nhân này nó dài. So, we think that the brackets win against genetics? No way, never. Nếu như chúng ta nghĩ rằng là chúng ta gắn mắc cài để mà nó đánh bại được cái gen là không bao giờ nó xảy ra cả. She's going vertically, which means that the front of her face goes faster than the back, and the occlusion can't follow, so you're losing what you have. Thì ở đây chúng ta thấy rằng là với cái kiểu mặt dài như thế này thì bệnh nhân nó sẽ có cái tốc độ tăng trưởng theo chiều dọc lớn hơn là cái tốc độ tăng trưởng ở phía sau. Thế chính vì thế mà và khi mà làm như này thì nó với cái kiểu tăng trưởng như này thì nó sẽ làm cho cái kết quả điều trị của chúng ta nó không như ý muốn. So now it's compromise time. She won't wear the headgear no more. She's too old. So I accept to use the forceps, but I try to put more anchorage by cinching back the wire, putting torque in the low incisors to try to minimize the amount of incisor proclination. These things will procline incisors all the time. Chính vì thế mà phải thay đổi cái thiết kế của cái forceps này nếu như khi chúng ta không muốn nó ngả ra phía trước. Thứ nhất là chúng ta phải buộc các cái răng này thành một khối. Thứ hai là chúng ta phải thêm cái tức là chúng ta phải chỉnh thêm cái trục để cho cái răng nó ngả vào phía lưỡi nhiều hơn. Not just the forces, every system. Every system, yeah. It's okay. Well, we'll talk about that maybe tomorrow if we have time. But the idea, then it's a compromise. Then at one point you have to compromise. I mean, you can't win all the time. She's not helping me. If she had been a good grower like the other case, it would have been fine. But because she's going vertically, I'm going to have to compensate. Nếu như trong trường hợp mà bệnh nhân này là không phải cái sự tăng trưởng theo cái chiều dọc thì ok, nhưng mà ở đây là do có sự tăng trưởng theo chiều dọc cho nên là mình phải bù trừ nó. So who's the smart dude in the class that's going to notice what I did? You get a free chocolate. Thầy hỏi là thầy có ai hiểu cái cách làm của thầy như thế nào không? Thì là thầy sẽ cho các bạn sô cô la. Sô cô la. Look at the arch wires. All same. Oh. What did I do? Dr. K got it immediately. Tức là với cái cây như này bây giờ thầy làm như thế nào để mà cho cái kết quả nó được tốt để nó cải thiện cái mặt và nó lại không bị ảnh hưởng tới cái thẩm mỹ. We cut the arch wire here and here on purpose, so now all the force of the forces is actually to distalize and tip back the mold a little bit and let the occlusion settle by itself. I'm not doing it physically, I'm letting more, and she only lost the bracket there and even replace it. And I put the forces from the distal, not from the mesial, so I can pull the tooth as straight as I can. You get it or not? It's a bit more difficult to install it. See, the forces is actually coming from the back of the tooth all the way forward, not from the front of the tooth to here, because it's too much vertical. But she has a vertical grower. I don't want the forces to push the teeth back. The lower, she's already coming up, so you see it's almost horizontal. It's designed this way. Okay? Yes. And the more mesial. Yes. Tại vì làm sao? Tại vì là bây giờ mình mong muốn là nó sẽ phát triển theo chiều ngang, chứ mình không mong muốn là nó chứ mình không thể nào cản trở được cái sự phát triển theo cái chiều dọc của bệnh nhân này. Thế chính vì thế mà phải cho cái hướng của cái lò xo ấy là nó dịch ra phía sau. So you can use the appliances to your advantage. I cut the wire, I went this low, or you can just follow the instructions. You have to be more creative. Và ở bệnh nhân này thì là cắt cái dây ở chỗ răng 4 và răng 5 để xoay cái nhóm răng sau ra phía xa và tự để cho các răng phía trước nó sẽ tìm cái khớp cắn. And that's the way we finish her. That's okay.
So we have good one, whatever, you can see that base up. Dạ, Okay? và đây là kết thúc cái ca này. Alright? And again, screwed up here. TP bar. Yes, thì ở đây chúng ta thấy là cái răng này nó vẫn bị xoay, thì thầy nhắc là nếu mà lần sau chúng ta dùng cái TP3. Yeah. So there, even with the forces, it still didn't rotate. I don't know why. Dạ. Đấy thì chúng ta thấy là ngay cả khi tôi dùng cái lực như vậy mà cái răng nó vẫn xoay thì tôi cũng không hiểu là tại làm sao. No, that's right. Quan cô ca vừa rồi thầy nói phải cắt, nhưng mà thầy đưa lò xo phía sau là như nào nhỉ? Thì như cái lò xo nó dịch hướng ra phía sau. Would you come back, please? Would you come back to previous slide? No? That could be a pain. That's right. Yeah, it's okay now. Come back. Oh, okay. Now she wants to. Someone wants to know which poses. Can you draw the way that you put the forces? Because you said that you put it physically. Yeah. So It's I'm gonna try to. Well, I'm not that good at it, as you know, but I'll try. Okay. So if you put a molar here, I'm just gonna draw the molar because the incisor is the same. Okay. yeah, So the molar is here, yeah, and you have the heavier tube yeah. and the regular tube. Right. And normally you put the forces here, and it goes this way. Okay. And you have this little gizmo that comes back and it's like this way. Oh, sorry. Normally, it is on the right side or it is on the left side, right? Yeah, yeah. Normally, the fossa is from here, not from the major, from the distal. Yeah, you can do it both ways. You can put it mesial, as I said, you can put it. Thế if thì you thầy want. bảo là bởi vì khi mà đặt cái fossa ấy, thì là ở đây nhá, đây là cái răng 6 thì đây là nó có đây là cái ống chính, đây là cái ống phụ. Thì khi mà chúng ta lắp cái fossa thì có một số thì thường là lắp ở phía gần của cái răng 6 xuống. Thế nhưng mà ông không lắp ở phía gần, ông lắp ở phía xa. It depends on the force system you want. You want more vertical, you go mesial. Nếu như tức là thực ra thì thầy nói là cái này là nó phụ thuộc, mình có thể là lắp ở phía gần cũng được, ở phía xa cũng được. Nếu mà chúng ta càng dịch về phía gần thì chúng ta càng có lực theo chiều dọc, còn càng dịch về phía xa thì chúng ta sẽ càng có lực theo chiều ngang. If you want more less vertical, you put it this way. And it's not complicated. It's just a matter of putting it where you want. Okay, it's the same thing. You just put it. You want more vertical, you come from here. You want more horizontal, you can even push it and make as much as you can. Not a problem. Yeah. And you can even put you can even put some form of a stop, push it even more. Okay? Because normally in clinic, I often the back I often put here. Yeah. Here. But in front, it depends on. If I want to have a more vertically, I will Do the premolar. Yeah. No, I will put it hook here, Yeah. not the list of the Yeah, some canine. people even what they do, even remote. Many you can do it the way you want. It's all figuring the force. Okay? I don't know about this because I just think that it is fixed distal. No. You just lose. Yes. Okay? Yeah. But what it does this. It's better forward, but the problem you can't leave it on this patient too long because the incisors are gonna come forward. Okay? Yeah. Alright. Okay, let's take a little break. We have this. Chúng ta nghỉ để làm gì ạ? Okay, let's take a break.